Ờ, Lần đầu tiên thì mình làm chuyện này chắc mình cũng rất là hồi hộp. Lần đầu tiên mình đi dạng như là cắm trại cuộc đời kiểu kiểu này. Ở bên kia là biển Vân Cốc, ở bên kia là bờ hồ rất là đẹp. Thì thấy mấy cái xe người ta đậu giống như xe mình rồi. Đó. Đó. Thì mình thích cái này lâu lắm rồi, nhưng mà mình đi lính cho nên là mình đóng quân toàn ở xa, toàn ở ngoài nước Mỹ không à, cho nên bây giờ đi mình đóng quân ở trong nước Mỹ này, cho nên để mình đi chơi hết tất cả các những cái cơ quan nước Mỹ luôn 50 bây giờ mình thả cái này xuống, thả cái này xuống để mình kéo xe ra. Cái này là để cho cái này nó khỏi bị rớt xuống cái xe. Tôi giống như là mình làm cho nó chặt lại đó. Cái này cũng không đơn giản, không có gì khó khăn. Đó, tháo ra. Tháo hết cái này ra. Đó, tại đây. Xong rồi đi qua bên đây. Thì cái lúc mà mình chạy xe ở ngoài freeway với tốc độ cao á, thì mình cũng phải gắn rì vô để mình gắn nó lại. Cái nhà này nó không có bay ra khỏi chiếc xe của mình. Đó, để cho cái này giống như an toàn cho mình thôi. Cái này lắm tháo, cho nên không cần tháo nữa, để là vậy. Đó, bây giờ thả nó xuống. Thì cái này nó có 4 cái chân là xài bằng điện, cho nên mình không có cần phải là quay tay hay gì hết trơn á, mình chỉ cần bấm điện thôi. Đó, cái remote control thì nó giấu trong đây, mở ra, bấm điện lên. Đó. Giờ quay xa xa chút xíu để mọi người thấy là này nó xuống.